Khi gặp nhau phút đầu từ ánh mắt anh đã trao nụ cười. Khẽ ngại ngùng anh nói mình cầm tay nhé, đưa em qua những con đường tình yêu. Em chẳng thể dối lòng rằng em đã yêu anh từ lúc nào. Nghe nhịp đập con tim lòng mình thổn thức, anh muốn ta là của nhau. Rồi khi em khóc, có anh đây. Một khi vấp ngã, có anh đây. Chưa bao giờ em nghĩ rằng anh là gỗ của em. Chưa bao giờ em nghĩ rằng em một follower with you mà giọng nói ngọt ngào cất xa từ headphone. Oh,